nên chứ mới có ngọt bùi. Nếu ai hỏi vì sao quê hương chúng ta đồng lúa tốt, có nhớ những ngày cơ cực tối tăm ngày xưa. Quảng Bình bao mến thương, đã mười năm rồi quê ta bao đổi thay rồi. Từ biển xanh đến rừng núi xanh, xanh tươi bốn mùa rộn vang tiếng hò khoan lệ thủy. Trên dòng sông Kiên Giang dạt dào tình quê. Trưởng thành hạt giống cách mạng đã nảy mầm sao.